Rồi, hello các bạn. Hôm nay mình sẽ cùng tìm hiểu về GitLab ha. Sau cái bài viết trước đó mình đã tìm hiểu về Git và GitHub. Thì GitLab nó cũng giống như GitHub vậy, nó sẽ chạy trên cái core của Git ha. GitLab thì do hãng GitLab phát triển, còn GitHub là do Microsoft nó mua lại và nó phát triển ha. Thì cái GitLab nó có ưu điểm là mình có thể cài được GitLab server ở trên cái máy tính nè. Thì nó sẽ có nhiều chức năng nó nâng cao hơn, nó hỗ trợ cho mình tốt hơn so với GitHub. Rồi bây giờ mình sẽ dựng một cái GitLab server ở trên một cái máy ảo và mình sẽ tìm hiểu một vài cái tính năng cơ bản của GitLab. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cài bản GitLab bản EE ha. Bản này là bản Enterprise Edition. Thì ngoài cái bản này thì nó sẽ có thêm một cái bản miễn phí là bản CE ha, là bản miễn phí. Còn cái bản Enterprise là bản dành cho doanh nghiệp. Thì bản dành cho doanh nghiệp này thì mình có thể kích hoạt cái trial để mình sử dụng thử full tính năng trong vòng 30 ngày. Còn bản CE thì nó miễn phí hoàn toàn, nhưng mà nó bị giới hạn một vài tính năng. Rồi ok, bây giờ bài lab này mình sẽ sử dụng cái version là 16.7 ha. Rồi các bạn có thể Google cái keyword này là GitLab EE package ha. Rồi ví dụ đây là đường link nè. Đó. Ở đây có rất nhiều phiên bản ha, phiên bản mới nhất hiện tại là 18.6 thì nó khá là nặng, thành ra mình sẽ cài một cái version cũ hơn chút để mình làm lab thôi ha. Rồi sau khi mình rành thì trong doanh nghiệp mình có máy mạnh thì mình có thể sử dụng phiên bản mới nhất. Rồi ok, do mình sử dụng Ubuntu thành ra mình sẽ ưu tiên mình sử dụng dev ha. Ví dụ như với bản 18.6.4 này thì cài như thế nào. Đây, mình cứ bấm vô nó. Đó, nó sẽ hướng dẫn cho mình cách cài. Đầu tiên mình sẽ cơ ha, để lấy cái repo về, và sau đó mình sử dụng link này để install ha. Rồi ở đây cho mình cài cái phiên bản cũ hơn thì mình đã làm sẵn những cái câu lệnh để mấy bạn có thể đi theo cho nó dễ. Đó. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng cái máy ảo Ubuntu với cái cấu hình tối thiểu như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ bật cái máy ảo lên ha. Rồi, mình sẽ clone máy ảo từ cái máy này. Rồi, mình sẽ clone nó ha, clone. Rồi mình đặt tên đó là GitLab đi. Ok, finish. Rồi nó tạo ra ha cái máy đây. Rồi hiện tại máy này nó có 4 GB. Nếu mình dư dả thì mình cho nó lên 8 GB để phục vụ cho các bài lab sau. Rồi ok. Rồi mình start lên ha. Rồi bài lab thì mình sẽ dùng domain local bằng cách mình sẽ tạo một cái file host để hai máy có thể binh với nhau thông qua cái domain thay vì cái IP, cho nó giống môi trường thật một chút. Rồi trước tiên thì mình sẽ cấu hình thay đổi địa chỉ IP của nó là 93.100 và mình sẽ đặt tên máy ảo và chỉnh cái file host cho nó có cái domain là gitlab.lab.local để mình test ha. Rồi máy ảo tạc xong rồi mình sẽ edit cho nó. Rồi do máy ảo ban đầu của mình lúc mình clone ra
thì nó có IP là 93.93 ha. Ra mình kết nối vô. Rồi đầu tiên mình sẽ đổi tên nó ha. Rồi tiếp theo là mình sẽ đổi IP. À, 93.100. Rồi tiếp theo là mình add host cho nó ha. Mười ba chấm 100 GitLab chấm lab chấm local. Rồi mình reboot lại. Rồi bây giờ đợi cái mail nó khởi động lại ha. Rồi tiếp theo là mình sẽ update. Mình sẽ làm theo các bước này. Mình copy sẵn đi. Rồi mình tạo sẵn đây ha. Rồi đổi tên rồi nè. Rồi trong khi mà nó cài đặt thì mình sẽ chỉnh cái file host ở máy Windows phía bên ngoài cho nó nhận cái nó có thể pin được tới cái domain của cái máy GitLab này ha. Mình vô Windows. Rồi thì tới thư mục System 32 ha. Rồi thư mục Driver. Rồi thư mục này. Rồi đầu tiên mình copy cái file host ra desktop đi. Tại vì mình không thể nào chỉnh sửa trực tiếp trong đây được, nó sẽ báo lỗi về phân quyền. Mình sẽ chỉnh sửa cái này. Mình dùng Notepad ha. Mình sẽ thêm 92.168.93.100 tên máy là GitLab.local. Rồi lưu lại, đóng lại ha. Rồi mình sẽ copy đè vô, replay luôn, continue. Rồi ok, bây giờ mình pin thử nha. GitLab.local. Rồi thành công rồi ha. Ok, rồi quay lại cái máy ảo coi nó đã cài tới đâu rồi. Rồi vẫn chưa xong. Rồi những cái bước mà cài đặt này nó rất là tốn thời gian. Thành ra trong clip mình sẽ cắt bớt những cái khúc mà nó cài đặt như thế này để cái video mình nó tối ưu chút ha. Mình sẽ copy cái này trước. Rồi mình sẽ dán tiếp cái này. Rồi mấy bạn kia copy dán vô thì chú ý chỗ này nha, nó bị nhảy cái dòng này. Đó, mình phải đẩy cái dòng này lên phải, nếu không là nó báo lỗi nha. Rồi, ok. Rồi. Rồi mình reboot lại cái máy chút ha. Rồi, vẫn reboot rồi đó. Rồi tiếp
theo như nãy mình nói là ở đây mình sẽ dùng domain ha. Giờ mình sẽ bỏ qua cái phía trên này, mình sẽ dùng chỗ này, mình sẽ dùng chỗ này. Lúc nãy mình đã add hot rồi, thành ra mình cũng không cần lại bước này nữa. Mình sẽ sử dụng hai câu lệnh này để mình cài đặt cái GitLab ha, phiên bản 16.7. Rồi mình copy trước đi. Okay. Rồi hết lại ha. Rồi dán vô luôn. Rồi cái này chạy rất lâu ha. Rồi mình lướt sơ khác. Rồi một xíu nữa chạy xong mình sẽ tới bước này ha. Rồi mình đã cài xong GitLab rồi ha. Rồi mình tiếp tục cái bước tiếp theo là mình khóa không cho nó upgrade lên. Ok, nó on rồi ha. Rồi mình không cần bước này, tại hồi nãy mình đã cấu hình cái domain ở trong cái file cái biến môi trường rồi, thành ra bước này mình có thể bỏ qua ha. Ví dụ khi nào mình muốn đổi cái domain đó, vì mình cấu hình lại thì mình sẽ chạy lại câu lệnh này. Rồi, bây giờ mình sẽ lấy cái password login vô trang web GitLab ha. Rồi, đây là password. Mình copy nó. Ok. Rồi, giờ mình mở trình duyệt lên. Vô trang web GitLab ha. GitLab. User root. Password mình mới copy. Sign in. Rồi. Mình đã login thành công. Rồi bước tiếp theo. Rồi, mình sẽ tiến hành mình đổi password của root ha. Tại vì cái password nó mặc định nó cho thì nó chỉ có 24 giờ thôi. Rồi mình đổi password ở đây. Mình sẽ vô account root nè, edit profile, rồi bằng password, rồi ở password hồi nãy, rồi đổi pass ha. Lưu lại. Rồi đổi pass xong. Rồi mình sẽ tắt cái chức năng mà cho web phép user tự sign up ở trên trang web GitLab ha. Mình tắt đi, chỉ có admin mới được tạo account rồi invite user vô để sử dụng thôi. Ok, sẽ vô admin area ha, setting general. Rồi admin general ở đây ha, admin area. Rồi setting general ha. Rồi phần nào sign up rejection, sign up rejection. Đó, mình bỏ dấu check 2 này, rồi lưu lại ha. Ok, rồi bỏ chức năng auto DevOps pipeline luôn, nó nằm trong CI/CD, continuous integration and deployment ha. CI/CD đây, bỏ này luôn. Lưu lại ha. Ok, rồi bây giờ mình tạo cái user mới, tại vì mình sử dụng cái user root ha, mình tạo cái một user admin mới. Rồi mình về home, people, rồi tạo user Cường đi. Cường. Rồi create user, sau đó mình bấm vô edit ha. Rồi.
password. Cho quyền user là admin, reader là quyền user thường. Rồi save lại. Ok, bây giờ mình sẽ cái root này ra, mình đăng nhập bằng user cường ha. Bắt mình đổi path rồi. Ok. Rồi bây giờ mình tạo group ha. Thì một group thì có thể bao gồm nhiều cái dự án trong đó ha. Mình tạo cái group cho nhiều dự án thôi. Vậy group nè. Vậy group. New group. Vậy group. Rồi, đặt tên group là test đi. Ok. Private ha. Vai trò cho là DevOps Engineer. Rồi, create. Rồi, sau đó mình tạo một cái dự án mới nằm trong cái group này ha. Rồi, tạo dự án mới rồi. Rồi, đặt tên dự án là test luôn đi. Rồi, cũng là private ha. Và cái này mình bỏ đi. Ok, create. Oops. Bị dính quá. Rồi, create. Rồi, sau khi tạo một cái project mới thì nó sẽ có những cái bước hướng dẫn mình ban đầu ha. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ đăng nhập vô cái máy 9300 được hết lại đi. Rồi mình đã xong bước này rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái folder ở trên server ha. Sau đó mình sẽ theo các hướng dẫn này. Ban đầu mình cài đặt cái config. Rồi. Cái này giống như bữa cái bài GitHub mình có nói nha. Cái này là để khi mình đẩy code lên thì mình biết người nào là người sửa code. Rồi. Mình cứ theo cái hướng dẫn của nó thôi. Hai cái này chung luôn. Đó. Rồi user hồi nãy mình mới tạo ha. Ok. Đó, ở đây mình thấy nó tạo ra một cái thư mục dẫn là .git. Bây giờ mình đã thành công một bước rồi ha. Rồi. Đấy thì mình đã ở main rồi, thành ra mình cũng không cần cái câu lệnh này, mình có thể bỏ qua cái câu lệnh này ha. Rồi bây giờ mình tạo một file readme, rồi mình add nó vào commit, rồi mình đẩy nó lên trên GitLab ha. Rồi ok, mình sẽ copy hết luôn. Mấy cái câu lệnh này là quá quen thuộc rồi. Rồi, này hết. Rồi mình thấy có file readme ha. Rồi, mình đi lên trang web, mình refresh lại. Ok, mình đã có được cái file readme đã tạo và up lên. Rồi. Tiếp theo. Rồi, mình đã làm cái bước này rồi. Rồi bây giờ mình sẽ test là mình chỉnh sửa cái file readme này. Mình commit và mình đẩy xuống lại cái local ha. Rồi mình ở đây là bắt đầu mình tìm hiểu những cái tính năng cơ bản của GitLab đó. Thì những câu lệnh này nó cũng tương tự như bên GitHub thôi, cái bài viết trước, cái bài lab trước ha. Rồi bây giờ sửa file.
và đẩy về. Rồi đây, edit ha. Rồi mình chọn cái này. Rồi, sửa file, mình muốn ở men, nhấn men, sửa file, readme. Rồi sau khi sửa file thì nó sẽ hiện đây để mình commit. Rồi đây là message để commit ha. Mình đang đứng ở nhấn men. Rồi ông Cường sửa nè, commit. Rồi, quay lại đây. Rồi ok, đã sửa rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ đẩy về với local ha, mình bấm vô đây. Rồi bây giờ mình xem cái file readme. Hiện tại là nó trống ha, không có gì. Bây giờ mình git pull kéo về. Rồi nó báo nè, có một sự thay đổi ở đây. Rồi mình xem thử cái file readme. Đây sửa file readme ha. Đó, sửa file readme. Đó. Ok. Rồi bước tiếp theo. Rồi trên website mình thử new file, commit rồi mình đẩy về. Nói chung mình test một vài tính năng cơ bản của GitLab. Rồi, new file trên đây thì vào đâu? Rồi, quay trở lại cái chính nè, bấm vô đây. Này, new file. Rồi, mình đặt tên file là cái gì đó. Edit.txt. File edit. Rồi, tạo file edit txt. Từ nhấn men. Mình theo cái format này. Đây, target là nhấn men ha. Rồi, commit. Rồi, ok. Rồi, mình đã thấy hai file. Rồi, trên local mình sẽ lấy về. Rồi, mình đã thấy hai file ha. Edit và readme. Rồi. Bây giờ mình thử tạo một cái user mới. Chỉ là user thường thôi. Và mình invite cái user này và vô trong cái dự án này của mình ha. Rồi, giờ mình tạo user mới. Mình phải vô admin area ha, user, new user. Rồi, quay lại website. Admin area. Rồi, user. Ở đây mình thấy hai user rồi ha. Rồi, new user. Rồi, đặt tên là dev1 đi, user dev1. Rồi, email. Rồi, đại ha, create user. Rồi, tiến hành edit. Rồi, đặt password. Rồi, user thường ha, chắc sẵn user thường ở đây rồi. Rồi, save lại. Rồi. Rồi, đây mình mở chế độ ẩn danh để mình login qua account này mới tạo ha. Rồi, một user mới tạo. Rồi, nó bắt mình đổ password. Nhầm lại. Rồi, sau khi login bằng dev1 thì mình không thấy dự án gì hết ha. Rồi bây giờ mình quay lại cái admin. Rồi mình sẽ mời cái user dev1 này vô cái dự án của mình, dự án test của mình hồi nãy á. Rồi, đây là dự án của mình ha.
Rồi mình sẽ mời vô cái dự án này. Ok. Đây, quay lại project, vô phần manage member, invite. Rồi, manage member. Đây, invite vô ha. Rồi, invite cái user dev 1 vô. Rồi, user này có vai trò là dev ha, developer. Rồi, ở đây là cái ngày expire optional thôi, mình bỏ qua cũng được. Rồi, invite. Ok, bây giờ mình qua lại user dev 1 mình coi, refresh lại nè. Đó, mình đã thấy cái dev rồi ha. Đó, mình vô mình thấy rồi đó. Ok ha. Rồi, bây giờ ở giao diện của dev 1 mình sẽ tiến hành mình tạo một file. Rồi mình tiến hành mình commit coi nó như thế nào ha. Rồi, new file. Rồi, tạo gì đó dev.txt ví dụ vậy. Rồi kéo xuống cái phần commit, chú ý nè. Rồi ở đây cái target brand đúng ra nó phải là main, nhưng mà ở đây nó hiện ra cái batch này ha. Đó. Bây giờ mình thử mình bỏ đi, mình ép nó vô cái nhánh main. Rồi mình bấm commit. Rồi mình thấy nó báo lỗi ha. Không được phép đẩy lên cái nhánh này. Ok, mình cancel đi, tại vì mình không cho phép. Rồi rồi bây giờ ở trên terminal mình chuyển qua mình dùng của dev 1. Rồi mình tạo file, mình đẩy lên coi nó báo lỗi gì ha. Thì bây giờ coi như cái là cái terminal là đóng vai là dev 1. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh lại một chút. Mình chỉnh lại cái config. Đây. Chỉnh lại một chút ha. Rồi mình sửa lại. Dev 1. Rồi, ok. Bây giờ mình tạo file ha. Mình đang đứng trên main ha. Bây giờ mình tạo cái file dev1.txt. Rồi, git commit. Đang đứng ở nhánh main. Dev1 tạo file. Rồi, mình đẩy lên thử nha. Rồi, mình dùng account dev1 mới tạo nãy. Rồi, mình sẽ thấy ở đây là nó bị báo lỗi ha, nó sẽ không cho phép. Đó, tại vì cái nhánh này đang bị bảo vệ nè, rotated range, không? Trên dự án. Rồi, bây giờ mình sẽ tìm hiểu một cái chức năng là rotate range ha. Rồi, mình vô đây. Rồi, mình vô setting. Mình vô phần vô. Đây, rotate range ha. Bấm vô. Rồi, mình ở đây mình sẽ thấy là cái nhánh main đang được bảo vệ. Đó. Thì bây giờ là cái nhánh này nó chỉ cho maintenance được phép merge và cho phép đẩy và merge thì là maintenance. Đó. Bây giờ mình muốn cho phép thằng developer push lên thì mình chỉnh đây ha, mình bỏ này đi, mình chỉnh developer. Rồi thử ha. Rồi sau khi chỉnh bây giờ mình quay lại cái terminal, mình đẩy lên lại ha. Rồi mình đã đẩy lên thành công. Rồi mình quay lại giao diện. Rồi mình đang ở giao diện của dev 1 ha, mình refresh lại. Rồi mình sẽ thấy mình đẩy lên thành công rồi ha. Đó, cái ông đẩy lên là cái ông dev 1 ha. Nãy giờ mình đổi cái config rồi. Đó. Rồi mình qua thử giao diện bên đây.
mình cũng thấy ha. Đó, F1 đẩy lên, đó có cái hash là như này nè. Ok, rồi mình đã thử bước này rồi nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ test chức năng merge ha. Rồi chức năng merge là như thế nào? Thì khi mà một bạn dev, bạn lập trình xong một chức năng gì đó, bạn muốn đẩy code lên cái nhánh phía trên, thì thông thường bạn sẽ không có cái quyền để đẩy, mà bạn đó phải tạo một cái request gọi là merge request ha. Đó, thì cái merge request đó nó sẽ được assign cho các bạn team lead trong nhóm. Rồi bạn team lead đó, bạn nhận được cái request đó, bạn đó mới bấm vô chữ merge, thì lúc đó cái code mới được đẩy lên ha. Nghĩa là trong thực tế thì bạn lập trình bạn sẽ không được cái quyền merge lên, bạn sẽ do bạn team lead, bạn sẽ ra quyết định là có merge hay không. Rồi bây giờ mình sẽ test chức năng đó ha. Rồi ví dụ ông user Cường, ông là team lead đi, bây giờ ông sẽ tạo một cái nhánh feature login. Rồi ông dev 1, ông sẽ vô cái nhánh này, ông tạo một file login, rồi ông đẩy lên ha. Rồi sau đó ông sẽ tạo một cái merge request. Rồi ok, sẽ test thử. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái ông Cường. Rồi ông Cường ha, bây giờ mình sẽ tạo cái nhánh. Rồi new run nè. Rồi tạo cái nhánh feature login. Đó. Rồi cái nhánh này nó sẽ từ cái nhánh main ha. Thành ra khi mình chọn chỗ này thì một lát nữa khi tạo ra cái nhánh này, mình sẽ thấy những cái file nó đang tồn tại hiện có ở trên nhánh main. Đó, mình đang đứng ở feature login, mình sẽ thấy cái đống file này. Ok, bây giờ tới lượt ông dev 1 ha. Rồi ông dev 1 ông sẽ kéo về. Rồi cái kéo về ông sẽ thấy cái nhánh mới là nhánh này ha. Rồi bây giờ ông sẽ chuyển vào cái nhánh này. Ok, switch. Rồi chuyển qua nhánh mới, switch. Rồi đã đứng trên nhánh mới. Bây giờ ông tạo cái file login.tt đi. Có nội dung luôn. Echo login nè, ví dụ vậy. Vô file login.txt. Rồi sẽ thấy cái file login.txt này ha. Rồi login yếu chữ D, commit trừ M, đang đứng ở nhánh feature đó. Rồi ông dev 1 tạo file. Rồi đẩy lên ha. Ok, rồi bây giờ mình lên web. Rồi mình đang ở nhánh main nha, mình sẽ không thấy cái file được tạo ở cái nhánh feature ở dưới, mình phải chuyển qua. Rồi bây giờ mình đã có login. Bây giờ mình sẽ đẩy code từ cái thằng feature thì lên cái nhánh main ha. Thì sau khi đẩy code lên thì cái nhánh main mới xuất hiện cái file login. Hiện tại thì nó không có. Rồi, một là mình bấm vô đây, mà giả sử ví dụ cái đây nó không hiện lên, ví dụ nó không có đi, thì mình sẽ vô phần code này, code merge request nè, bấm vô đây. Rồi mình tạo một cái new. Rồi cái nhánh nguồn là nhánh nào? Nhánh nguồn là nhánh feature ha. Feature, nhánh đích là nhánh main ha. Mình sẽ merge code từ nhánh feature này lên nhánh main. Đó. Rồi bấm vô đây.
Ví dụ em đã tạo xong form login thành công, cho phép mở code lên nhánh main. Rồi ví dụ vậy ha. Rồi sai này cho ông Cường. Rồi ở đây reviewer là ai thì mình có thể chọn ha, rồi người đứng giữa tùy. Rồi mình sẽ bỏ cái chỗ này. Chỗ này nếu mình để á, là sau khi mình mở xong nó sẽ xóa cái nhánh feature luôn ha. Thì mình muốn giữ lại cái version để mình track thì mình bỏ cái dấu check này đi. Rồi ở đây mình create. Đó. Rồi ở đây mình sẽ thấy một cái bất cập là chỗ này cái ông dev ông được quyền bấm vô để ông mệt lên luôn là không được ha. Cái chữ mệt này nó chỉ được hiện ra ở bên ông Cường thôi, hoặc là cái ông maintenance nào đó, cái ông admin nào đó thì ông mới có được quyền mệt. Đó. Tại sao cho để hiện ra là do hồi nãy lúc mà mình chỉnh cái rotate quen á thì mình cho phép cái ông developer không có quyền burst là vào mệt luôn ha. Giờ mình phải chỉnh lại. Đó. Rồi bây giờ mình vô setting, mình vô repo đấy, rồi test rank bấm vô đấy. Hồi nãy đây mình chỉnh nè, developer có quyền đẩy code và mệt code. Rồi bây giờ mình bỏ đi. Mình chỉ cho maintenance thôi. Ok. Rồi bây giờ mình quay lại cái dev nè, mình refresh lại. Rồi mất tiêu ha. Mất tiêu mệt. Rồi cái approval này tại sao nó chỉ là optional, là do hiện tại là mình chỉ dùng cái phiên bản chưa có license, thành ra nó vẫn hiện đây. Ở đây trong đây mình có nói nè, đó mình phải active cái child lên thì mình mới thấy được cái chức năng đó ha. Thì đây mình làm tab thì mình bỏ qua cái phần active cái license child lên, coi như mình tạm chấp nhận chuyện này ha. Rồi bây giờ mình quay qua ông admin, ông Cường đó. Rồi bây giờ mình vô lại của mình. Rồi bây giờ mình sẽ vô phần code nè. Rồi mở request nè. Đấy, mình sẽ thấy một cái request hiện ra đây do cái ông dev tạo ra ha. Bấm vô. Rồi. Đó. Đó, ông dev này ông viết cái comment đây nè. Đó. Rồi cái ông team lead này sẽ vô đây ông ngó. Đó. Ông ngó coi cái ông trước đó ông dev ông làm cái gì, bấm vô commit. Đó. Bấm vô change nè, coi thay đổi cái gì. Đó, ví dụ vậy. Rồi ông thấy ok, chấp nhận được. Rồi ông tiến hành ông approve. Rồi ông sẽ cho phép mệt ha. Rồi mình nhớ mình bỏ dấu check cái này nha, chứ không là nó xóa luôn cái nhánh feature. Rồi bấm mệt nè. Rồi đã mệt xong ha. Rồi bây giờ ông sẽ vô lại cái nhánh main. Đó, nhánh main ha. Bây giờ ông sẽ thấy cái file login do ông dev tạo ra đã được đẩy lên cái nhánh này ha. Rồi thường khi mà mình mệt xong, nếu mình cảm thấy cái cục mốc nó quan trọng thì mình sẽ tạo một cái tắt giống như cái bài GitHub trước đó mình có nói ha. Rồi mình sẽ tạo tắt. Rồi mình vô code, vô phần tắt. Đó, mình new tắt. Rồi mình đặt tên cái version mình mong muốn ha. Ví dụ đặt tên version này. Đó, mình có thể đặt cái message ở đây là gì đó form login chạy tốt, ví dụ vậy. Rồi dây đó. Đó. Sau này ví dụ mà mình cần review lại
cái này thì mình chỉ cần vô cái tắt này, mình bấm vô đó, thì mình sẽ review là được cái thời điểm quan trọng này ha. Cái đó là ý nghĩa của cái phần tắt. Rồi, mình thử vô cái nhánh feature xem. Đó, vẫn còn hay không bị xóa, tại vì mình bỏ cái dấu check chỗ delete đó rồi. Đó. Rồi mình qua thử cái account của thằng dev. Rồi. Đó, ok, nhánh main mình cũng thấy login là ha. Ok, nhánh feature cũng còn. Cái tắt mới tạo. Đó, main 01 bấm vô. Đó, nó sẽ quay lại cái thời điểm mà mình commit, mình merge lên cái file login. Đó. Rồi, ok. Đó, mình đã hoàn thành cái bài lab này ha. Rồi, sau bài lab này là mấy bạn sẽ hiểu được GitLab là gì ha, và một vài cái chức năng cơ bản của GitLab. Rồi, mình sẽ làm một bài tiếp theo. Mình sẽ nói về cái CI/CD, và mình sẽ kết hợp GitLab với lại CI/CD để mình làm một vài cái bài lab cho mấy bạn hiểu CI/CD là gì ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái bài lab này. Rồi, bye bye các bạn nha.